Bài này là về dân chủ hóa ở Philippines. Nội dung cũng như những bài trước, chúng ta sẽ xem xét vào một số thông tin về Philippines, chủ yếu là lịch sử chính trị. Sau đó rồi chúng ta sẽ xem cái quá trình chuyển đổi dân chủ, được gọi là cách mạng EDSA, và bài đánh giá và bài học là kết thúc buổi trình bày. Về mặt địa lý, Philippines nằm ở trong Thái Bình Dương và gồm rất là nhiều đảo, giáp Việt Nam, giáp Trung Quốc, giáp Malaysia, Indonesia, và đây là những cái đảo lớn và thành phố lớn như là thủ đô Manila, Luzon, Cebu, và đảo Mindanao ở phía nam này. Với dân số 102 triệu người và diện tích 300.000 km vuông, Philippines về mặt này khá gần với Việt Nam. Về phát triển kinh tế thì trên hình này có thể nhìn thấy là nền kinh tế Philippines đo bằng GDP ở những năm 60 gần như là không phát triển. Nhưng mà kể từ khi ông Marcos thiết quân luật năm 1972 thì cho đến những năm 80 thì có một sự phát triển rất là ngoạn mục. Tuy rằng trên cái hình này chúng ta nhìn ít thấy. Rồi sau đó đến những năm 85 thì sụt xuống, và sau đó rồi cũng phát triển vừa vừa. Nhưng mà từ năm 2004 trở đi thì phát triển khá là mạnh. Chúng ta cũng nhìn thấy một cái hõm xuống ở 2008 là cái tác động của khủng hoảng kinh tế thế giới. Và hiện bây giờ GDP đạt mức gần 300 tỷ đô la. Hình này cho thấy cái tăng trưởng GDP trên đầu người, thì chúng ta nhìn thấy rõ hơn là ngay cả cái giai đoạn những năm 70 có một sự phát triển tăng lên rất là ngoạn mục. GDP đầu người từ khoảng độ 700 đô la vượt lên đến khoảng độ 1.001 đô la. Nhưng mà về sau đó thời năm 84, 85 bắt đầu sụt xuống, và sụt xuống rất là mạnh, và chính ở cái thời kỳ này là cái thời kỳ mà gây lên những cái cuộc xáo động và cách mạng sau đó. Và chúng ta có thể thấy sau cái cuộc cách mạng năm 1986 thì nền kinh tế phát triển rất là chập chững, và chỉ sau những năm 2002 thì nền kinh tế mới phát triển khá là nhanh, và hiện nay GDP đầu người của Philippines đạt cỡ khoảng 1.700 đô la, cũng tương tự như giữa thế kỷ thứ 16. Những người Tây Ban Nha từ Mexico bắt đầu thuộc địa hóa Philippines. Sau khi Mexico độc lập thì Tây Ban Nha trực tiếp cai trị. Năm 1896, cách mạng Philippines nổ ra, và ngày 12 tháng 6 1898, Philippines tuyên bố độc lập khỏi Tây Ban Nha. Nhưng Mỹ thì không công nhận. Trong cái thời này là thời của cuộc chiến tranh Phi Mỹ, và đây là cái nền cộng hòa thứ nhất của Philippines. Cũng cái năm đó thì Tây Ban Nha thua Mỹ trong cuộc chiến tranh Mỹ-Tây Ban Nha, và như thế Philippines trở thành thuộc địa của Mỹ. Năm 1916, Mỹ hứa trả lại độc lập cho Philippines. Sự trao trả chưa diễn ra thì chiến tranh thế giới lần thứ hai nổ ra, và Nhật chiếm Philippines. Nhật dựng lên một chính phủ thân Nhật, và đấy là cái nền cộng hòa Philippines bắt đầu từ ngày 14 tháng 10 năm 1943. Sau khi chiến tranh thế giới lần thứ hai kết thúc, Nhật đầu hàng, thì Philippines lại trở lại dưới tay những người Mỹ. Vào mùng 4 tháng 7 năm 46, hai bên ký một cái ước Manila trao trả độc lập cho Philippines,
và có thể nói là đệ tam Cộng hòa Philippines ra đời từ đó. Từ 46 cho đến 65 thì luôn có các cuộc bầu tổng thống đa đảng, và ở đây là tên các cái tổng thống với các cái nhiệm kỳ của ông. Đầu tiên là tổng thống Roxas 46-48, Quirino 48-53, Magsaysay 53-57, Garcia 57-61, Macapagal 61-65. Lưu ý ông tổng thống cuối cùng này có một bà con gái cũng sẽ lại làm tổng thống Philippines sau này. Rồi tiếp đến nhiệm kỳ của ông Marcos từ 65 đến 72. Hết nhiệm kỳ thì ông tuyên bố thiết quân luật và bắt đầu một cái chế độ độc tài kéo dài cho đến 1986. Năm 1971 cho đến năm 81 thì ông Marcos thiết quân luật, và năm 1972 ông ấy bắt nghị sĩ đối lập Aquino, thượng nghị sĩ Aquino. Năm 1980 thì ông Marcos buộc ông Aquino đi lưu vong tại Mỹ, và năm 81 cho đến 86 thì ông ấy quay trở lại cái hệ thống cộng hòa và thiết lập ra cái gọi là nền cộng hòa thứ tư. Nhưng mà sự tham nhũng, kinh tế kém phát triển, như chúng ta thấy ở cái slide trước là GDP giảm xuống, GDP đầu người cũng giảm xuống rất là mạnh trong cái thời gian này. Và ngày 21 tháng 8 năm 83 thì ông Aquino về nước và bị ám sát. Ngày 31 tháng 8 thì tổ chức lễ tang cho thượng nghị sĩ Aquino, và cái đám rước diễn ra từ 9 giờ sáng cho đến 9 giờ tối, và dọc con đường đến nghĩa trang thì 2 triệu người đã đứng để tiễn biệt ông. Tháng 2 năm 1986 thì có một cuộc bầu cử tổng thống đột xuất. Bà góa Aquino, tức là vợ ông Aquino, thì tranh cử cùng với ông Marcos, cạnh tranh với ông Marcos. Kết quả bầu cử chưa rõ thì cái ủy ban bầu cử ấy bảo rằng ông Marcos thắng. Một cái tổ chức thăm dò người bầu cử có tín nhiệm là NAMREL thì bảo bà Aquino thắng. Lúc đó là hai bên tranh cãi nhau rất là lộn xộn. Nhưng mà cuối cùng thì ông Fidel Ramos là phó tổng tư lệnh quân đội và bộ trưởng bộ quốc phòng Ponce Enrile thì từ bỏ Marcos và nói rằng như vậy là không còn ủng hộ Marcos nữa. Và ngày 25 tháng 2 năm 86 thì cuộc cách mạng sức mạnh nhân dân nổ ra. Nhưng mà chúng ta phải rất lưu ý là bên quân đội đã không có ủng hộ Marcos nữa. Đây là clip về cách mạng EDSA năm 86 lấy từ YouTube. Chúng ta nhìn lại thấy cái địa thế của Philippines ở vùng Đông Nam Á. By one of the most dramatic revolutions in history. For 3 tension-filled days, over 3 million Filipinos took to the streets of Manila, Hơn 3 the triệu capital city người of the Philippines. Philippines đã kéo People from all ra walks of life gathered together at Manila's main highway, Epifanio xa de los lộ Santos Avenue, EDSA more này. commonly known as EDSA. The people had come to EDSA to take a stand against nearly 20 years of dictatorship and human rights violations by an unjust and corrupt leader. The Philippine EDSA revolution became world famous because, for the Đây first time là in history, bà no bullets were fired vợ and no hóa blood was của spilled. ông Aquino, Ferdinand Marcos biểu was tượng elected của president of the phong trào dân Philippines chủ. in 1966. Đây là vợ chồng ông At tổng first, thống Marcos seemed promising, but Marcos. soon turned into a dictator.
The Filipinos trong took cái to the thời streets gian in protest. ông ấy Marcos took advantage of the political cai trị instability thì and đã dẫn declared đến martial nhiều law cuộc on biểu September tình 21, chống, nhưng mà 1972. đến năm 1972 Marcos immediately thì had ông all his ấy political tuyên opponents bố jailed. quân luật. Benigno Ninoy Aquino, Marcos' strongest opponent, Nhắc lại cái spent quá 10 trình years in mà prison bắt and, in ông 1980, was Aquino granted và permission to leave the đày ông Philippines ấy to have ra heart nước ngoài. surgery in the United States. In mid-1983, Ninoy Và bây Aquino giờ quay announced that lại he was một returning to the cái Philippines to một chút continue cảnh to fight của for clip freedom. trước On về August cuộc 21, về 1983, của ông ấy, và đây Ninoy chúng ta đã Aquino was thấy killed on the runway rõ of the đấy, một Manila kẻ International giơ Airport. súng ra bắn ông ấy, Marcos denied any involvement in Ninoy's và assassination, họ quăng but xác later ông events ấy proved that he was xuống behind the bên crime. cạnh một cái xác người Ninoy khác mà Aquino's chúng ta đã thấy. assassination sparked a great Cái uproar cuộc among the Philippine people. ám sát For ông the next Aquino 3 này đã years, gây ra massive những protest cuộc rallies phẫn sprang nộ up all over the rất là country, lớn. from the downtown business district to the countryside. Ninoy Aquino's widow, Corazon Aquino, emerged as the Bà symbolic vợ leader of nổi the people's lên như anger là at một Marcos' cái biểu government. tượng In của cái November phong trào 1985, chống đối. while being interviewed on the television show Đây Nightline, là năm Marcos was asked by 1985, ABC ông newsman Marcos Ted Koppel lên if he truyền was hình still confident that he had the support of the vẫn Filipino còn rất là people. tin In tưởng a surprise vào cái response, sự cai Marcos trị của announced that mình in 3 months và he would tuyên call for a bố snap là sẽ presidential có bầu election. cử. The candidates were to be Ferdinand Marcos and Corazon Aquino. Các ứng Corazon cử viên Aquino's là last ông campaign rally Marcos và bà prior to the Aquino. February 7th snap elections Đây drew là a record cảnh 1 million people. It was the largest vận political động rally tranh the cử country had ever của seen. cả hai bên. Marcos attempted to downplay Corazon Aquino's obvious amount of support. 2 days later, on February 7th, 1986, the Philippines snap presidential Ngày elections bầu took cử. place. Reports began to circulate in the international press that the February 7th elections were among the dirtiest in history. The following day, NAMFREL held a quick count of the early election returns, showing that Corazon Aquino was leading in the polls. The official government tally had an opposite result, showing Marcos ahead of Aquino Chính in the phủ polls. thì bảo rằng Each Marcos side thắng, accused còn the các cái other thăm dò of dư cheating luận to win thì the bảo rằng elections. bà Aquino The thắng. situation was further inflamed when the U.S. President Ronald Lúc Reagan đấy publicly thì expressed continued support for Marcos. ông It Tổng soon thống became Reagan clear của that the Mỹ thì official tuyên government bố rằng election tiếp tục results ủng hộ showing Marcos Marcos. leading were fraudulent. A multinational team of election observers and foreign journalists began reporting massive and widespread Những fraud by the nhà ruling quan sát quốc government tế party. và On các nhà February báo thì 15th, nói rằng có 1986, rất the nhiều gian lận, Philippine Congress nhưng mà formally Quốc hội proclaimed Marcos the winner thì of the vẫn February tuyên bố 7th rằng elections. Marcos thắng. Undaunted by Marcos's proclamation, a defiant Corazon Aquino held a victory rally in which she called for a national civil disobedience campaign. Và Aquino President kêu Reagan gọi một dispatched cái chiến special dịch tẩy envoy chay. Philip Habib to Và the lúc đó Philippines là in light of the ông rapidly Tổng thống Mỹ phải deteriorating cử một situation. đặc phái After viên sang days of publicly để xem tình appearing hình. to support Marcos despite the increasing evidence of a dishonest election, the U.S. Senate on February 19th passed a declaration Viện that the Mỹ và February một 7th số nghị sĩ Philippine Mỹ elections thì were cũng marked phản by đối widespread fraud. vì cái cuộc bầu U.S. cử envoy này có Philip rất là Habib nhiều gian held a lận. meeting with Corazon Aquino in which she advised the U.S. envoy to wait and see what events would transpire in the next few days. On February 22, 1986, Defense Minister Juan Ponce Enrile and Armed Forces Vice Ông Chief of Ramos Staff Fidel thì Ramos tuyên bố both withdrew rằng their support for Marcos quân and đội ở publicly các ông broke ấy away không from the có government. ủng hộ Marcos nữa. The two former Marcos men barricaded themselves in the Ministry of National Defense after learning that Marcos had ordered their arrest. The well-known Archbishop of Manila, Giáo Jaime hội Công giáo Cardosen, đóng một cái vai trò publicly rất offered to là mediate between the Marcos lớn camp and the trong Enrile cái cuộc Ramos cách camp. mạng này. He asked the people to go out into the streets and block any Họ movement kêu of gọi hostile người troops. dân xuống đường. Within the hour, thousands of men, women, and children flocked to the EDSA highway, where the Và military camps were located. triệu người My father and I kéo were the first xuống members of our family to go to xa lộ EDSA, and EDSA. we were there very early on. Đây We là got một there were only a few nhân hundred chứng of us, and I was so nói scared lại cái thời đó, to be nhưng there. I mà was lúc 18. đó I'm cô ấy thinking, what am mới I có doing 18 here? tuổi. But as I approached the walls of the military camp, I could see through some holes in the walls, and I could see soldiers behind them. And I talked to one of them because I figured I want to make him feel safer, because I know how scared he was, because I was very scared. And I asked him what his name was, and he
told me what his name was, and I asked him how old he was, and he said he was 19, and I was 18. I think that's when it really struck me that the only difference between him and me is that he had a uniform on and I didn't. But in the end, we were there for the same thing. We needed to see this through the end. We just had enough. On the morning of February 23rd, 1986, the amount of people at the EDSA highway suddenly swelled up to outrageously large numbers. A large number of people brought with them the images of the Virgin Mary, and many others were praying. tham gia biểu tình. People came carrying picnic baskets rather than weapons for war. In the afternoon of the same day, radios broadcasted that Marcos Marines were headed towards Marcos EDSA. thì kêu When gọi the armed forces thủy quân lục arrived, chiến they were đến stopped by dẹp. thousands of men, women, Nhưng and mà children all linking trong một cái arms bối to cảnh block như the thế này troops. thì quân đội The cũng không soldiers thể were đàn áp ordered to được. fire upon the people, but only shot their weapons into the air. The troops were forced to retreat, and no blood had been shed the entire time. On February 24th, 1986, in the middle of a TV news conference with Marcos and his generals, the broadcast suddenly went off the air. The rebels had taken over the Ông government-run TV Marcos thì station. muốn Marcos, liên hệ who với had các tướng dominated the media for 20 years, qua suddenly had no way to TV, communicate with the Philippine nhưng people. mà lúc đó thì ông Meanwhile, không còn at có cách EDSA, nào the khác crowds had và increased cái in numbers việc to liên over hệ 1 với million. các On nơi February cũng không 25th, được nữa. 1986, Ferdinand Marcos was advised by U.S. Senator Paul Laxalt that it was time to step down. Unbeknownst to his Nghị few sĩ followers, Mỹ thì Marcos khuyên had already Marcos made plans to là flee to Hawaii. xuống, Simultaneously, closer to EDSA, và Corazon lúc đó Aquino là and bà our Vice President Salvador Arizona Laurel were Aquino having their tuyên inauguration bố as the rightful nhậm leaders chức. of the Philippines. By nightfall the same day, U.S. Tối hôm Marine đó thì helicopters landed thủy inside quân the lục palace chiến Mỹ grounds. đưa The vợ chồng Marcos Marcos family left their lên máy home bay so quickly that crates of và items were left in the palace and food was still đi, half rồi eaten họ on their chở plate. ông bà Within sang minutes, Hawaii. the Marcoses boarded the helicopters, which took them to Clark Air Force Base. This was the first leg of their trip to the United States. After nearly 20 years of dictatorship, Marcos was gone. Sau 20 The năm EDSA revolution restored trên democracy vị in trí the độc tài thì Philippines. Marcos đã The xuống Filipino people stood up for their và freedom. bà They Aquino did it lên without làm shedding tổng a thống. single drop of blood. In the process, they became a reminder to all of us that freedom is something we can never take for granted. A few days after she became president, and in a proud moment for the Philippines, Corazon Aquino was Vài invited ngày to sau speak khi before a làm tổng rare thống thì and bà almost đi thăm unheard Mỹ. of joint session Và of đây the là U.S. Congress. cuộc đón tiếp bà và phát 3 biểu years tại Quốc hội ago, Mỹ. I left America in grief to bury my husband, Ninoy Aquino. I thought I had left it also to lay to rest his restless dream of Philippine freedom. Today, I have returned as the president of a free people. Vài nhận xét về cái chuyển đổi dân chủ ở Philippines thì chúng ta có thể thấy là đây là cái cuộc đấu tranh của các phe, tức là của các cái gia tộc chính trị trong cuộc cách mạng EDSA cũng như là trong cái sự phát triển chính trị của Philippines nói chung. Các cái gia tộc chính trị này là những đại địa chủ từ cái thời thuộc địa Tây Ban Nha, là những cái gia đình mà giàu có, nắm quyền thế ở các cái địa phương, và họ có cái ảnh hưởng rất là lớn trong nền chính trị Philippines cũng như là trong cái cuộc cách mạng vừa rồi. Một cái nhận xét tiếp theo là chúng ta thấy vai trò của quân đội rất là quan trọng
Nếu mà quân đội vẫn tiếp tục ủng hộ ông Marcos thì tình hình chưa chắc đã diễn ra như đã diễn ra. Nhưng mà quân đội đã nói rằng không còn ủng hộ ông Marcos nữa, và cái đấy nó sẽ đẩy cái diễn biến theo một cách khác. Một trong những nhân tố quan trọng nữa là giáo hội Công giáo Philippines. Chúng ta thấy vai trò của giáo hội bởi vì đại bộ phận dân Philippines là dân Công giáo, và ngay cả cái cuộc biểu tình EDSA cũng là có cái vai trò rất lớn của giáo hội, bởi vì theo cái lời kêu gọi của Tổng giám mục thì họ xuống đường. Và tất nhiên là ở trong một cái cuộc biến động như thế thì vai trò của đám đông rất là quan trọng. Nhưng mà đằng sau đám đông thì chúng ta phải thấy mấy các cái nhân tố vừa được nêu. Số người biểu tình lên đến hàng triệu người, số người đi đưa tiễn trong đám tang của ông Aquino cũng cả hàng triệu người. Và một đặc điểm nữa về bối cảnh quốc tế, về cái sự ảnh hưởng của bên ngoài, thì chúng ta thấy một cái sự can thiệp là khá mâu thuẫn, nhưng ngẫm nghĩ kỹ thì lại khá nhất quán của Mỹ. Trước, trong và sau cuộc cách mạng EDSA, chúng ta đã thấy trước kia thì chính quyền Mỹ luôn luôn ủng hộ Marcos, một nhà độc tài suốt 20 năm. Rồi đến cái cuộc bầu cử, ngay khi bầu cử còn đang tranh cãi thì ông Tổng thống Reagan vẫn tuyên bố là ủng hộ ông Marcos. Rồi khi mà tình hình biến chuyển thì các nghị sĩ cũng như là thượng viện bắt đầu lên tiếng về sự gian lận trong bầu cử. Rồi mấy ngày sau khi bà Aquino lên làm tổng thống, bà ấy sang Mỹ thì lại được đón tiếp một cách rất là hân hoan. Đấy là những cái đặc điểm của cái chuyển đổi. Nền Cộng hòa thứ 5 bắt đầu với nhiệm kỳ tổng thống của bà Corazon Aquino 1986-1992. Sau bà Aquino là đến Tổng thống Fidel Ramos 92-98. Chúng ta nhớ lại Fidel Ramos đã từng là phó tổng tư lệnh quân đội và là người tuyên bố không ủng hộ không ủng hộ Marcos. Tiếp theo ông Ramos đến Joseph Estrada lên làm tổng thống. Ông này là một nghệ sĩ phim. Phó của ông Estrada là bà Gloria Macapagal Arroyo. Đến 2001 thì ông Estrada bị luận tội, và khi ông bị luận tội thì bà Arroyo, phó tổng thống, lên thay. Sau đó bà Arroyo còn thắng một nhiệm kỳ nữa, và cái nhiệm kỳ của bà ấy kéo dài cho đến 2010. Lưu ý ở đây là bà Arroyo là con gái của Tổng thống Macapagal mà ta đã nhắc tới. Sau bà Arroyo là đến Benigno Aquino, là con trai của thượng nghị sĩ Aquino và bà cựu Tổng thống Corazon Aquino. Nhiệm kỳ của ông từ 2010 cho đến 2016. Nhìn các cái vị tổng thống này cũng như là các cái vị tổng thống trước thì chúng ta có thể rút ra một cái kết luận là vai trò của các gia tộc chính trị ở Philippines là hết sức nổi bật. Tiếp về đặc điểm của nền dân chủ Philippines thì chúng ta đã vừa nói về cái tính đại diện tinh hoa của nền chính trị này, tức là vai trò của các cái gia tộc chính trị mà chủ yếu là các đại điền chủ đã hình thành từ cái thời thuộc địa của Tây Ban Nha, đã có một cái vai trò rất là lớn suốt
trong quá trình chính trị của Philippines, cũng như là ở trong cái cuộc chuyển đổi dân chủ mà được gọi là cách mạng EDSA. Một cái đặc điểm khác là nền chính trị, nền hành chính hay là cái bộ máy hành chính của Philippines luôn luôn là yếu, nó không mạnh, nó khá rời rạc và chuyện tham nhũng rất là phổ biến. Tính giải trình của cái hệ thống này là kém. Và một đặc điểm nữa là ở Philippines không có hệ thống đảng chính trị mạnh. Xung đột vũ trang xảy ra liên miên, chúng ta thấy do cái hoàn cảnh địa lý, các cái vùng, các cái đảo, và ở đó các cái lãnh chúa có thể có một cái quyền hành rất là mạnh, hoặc là thậm chí ở đảo phía Nam Mindanao chẳng hạn, thì là cái hoạt động của của phiến quân Hồi giáo rất là mạnh, và như thế là có cái cuộc xung đột vũ trang xảy ra liên miên, và điều này dẫn đến là quân đội có một cái vai trò rất là đặc biệt. Nó không chỉ để chống lại xâm lược của nước ngoài, mà chủ yếu là để giải quyết các cái cuộc xung đột vũ trang nội bộ hay là nội chiến ở trong nước. Và từ đó quân đội có cái sự can thiệp rất là sâu vào cái hoạt động chính trị. Trong một cái bối cảnh như thế thì xã hội dân sự ở Philippines rất may là một cái xã hội dân sự khá phát triển, và nó bổ sung cho những cái khiếm khuyết mà tôi vừa mới nói. Có thể xã hội dân sự của Philippines nó phát triển mạnh, nó là một cái kết quả của cái di sản của thời thuộc địa của Mỹ, bởi vì chúng ta biết rằng Mỹ là một cái nước mà có cái đời sống xã hội dân sự rất là sôi động. Từ cái thời dân chủ hóa, chuyển đổi dân chủ xong sang trong cái giai đoạn mà củng cố dân chủ, thì những cái khiếm khuyết này được khắc phục dần dần trong cái pha củng cố dân chủ. Tuy vậy, cái việc khắc phục những cái đặc tính ăn sâu như thế này cần rất là nhiều thời gian. Cái bài học tổng quát về dân chủ hóa ở Philippines có thể thấy như sau. Trên cái hình này, cái chế độ độc tài được tô bằng màu đỏ, một cái chế độ mà nó cũng chưa thật là dân chủ, cũng không hẳn là hoàn toàn độc tài, nó là một cái quá độ, được tô là màu vàng, và cái chế độ dân chủ được tô màu xanh. Thì chúng ta có thể thấy đầu tiên mới khởi đầu là Philippines sau khi mà giành được độc lập là có một cái giai đoạn nền dân chủ sơ khai, như cái kiểu ở bên giữa đấy, ở cái được tô màu vàng đấy. Nhưng mà cái chế độ đấy có thể rất là nhanh chóng bị chuyển sang một cái chế độ độc tài, như là cái mũi tên ở bên trên từ cái ô giữa mà sang cái ô bên trái, cho chúng ta thấy là nó thiết lập cái chế độ độc tài của ông Marcos, và thực sự đấy là cái chế độ độc tài gia đình trị một người. Trong cái chế độ độc tài ở cái ô đỏ này thì chúng ta thấy là các cuộc đấu tranh của các cái giai cấp, của các cái tầng lớp nhân dân, của sinh viên chống lại chế độ độc tài luôn luôn xảy ra. Như trong cái clip chúng ta thấy, suốt những năm 70 là có rất là nhiều các cuộc biểu tình, những cuộc đấu tranh. Cái đó là cái kết quả hoạt động của cái xã hội dân sự, và vai trò của quần chúng, của nhân dân, của các cái giai cấp ở trong này là rất là quan trọng. Nhưng mà cái cuộc đấu tranh đấy thì cũng không dẫn đến được cái gì cả, và do một cái
sự bất ngờ do một cái sự kiện nào đấy. Thí dụ trong trường hợp này là cái chết, vụ ám sát thượng nghị sĩ Aquino, và nó làm cho cái cuộc đấu tranh này càng sôi động hơn. Và đến một cái lúc mà bầu cử quốc hội năm 1986 thì giằng co, thực sự vẫn là giằng co giữa các thế lực chính trị lớn, quân đội với nhau, thì lúc đó là chuyển sang một cái giai đoạn là rất là sôi động. Và khi mà bà Aquino đẩy được Marcos đi thì hệ thống chuyển sang cái ô màu vàng, tức là đấy là cái quá trình chuyển đổi. Trong cái quá trình chuyển đổi này thì người ta phải lo tạo thể chế dân chủ, sửa đổi luật, sửa đổi hiến pháp, vân vân. Và đấy là cái cuộc gọi là giằng co, thỏa hiệp, đàm phán giữa các elite với nhau. Trong trường hợp này của Philippines, các elite này là quân đội, là các cái gia tộc chính trị. Chúng ta có sử dụng từ là cách mạng ETSA hay là cách mạng sức mạnh nhân dân. Vai trò của quần chúng chúng ta cũng đánh giá là rất là cao. Nó giúp để lật đổ cái chế độ độc tài Marcos. Nhưng mà đằng sau cái cuộc đó thì chúng ta thấy là quân đội, thấy là các cái gia tộc, các cái thế lực chính trị, tức là các cái cuộc đấu tranh này là chủ yếu là giữa các elite với nhau, trong khi mà nó đã chuyển đổi. Trong cái quá trình chuyển đổi này, sửa lại luật pháp như thế nào, tổ chức lại nhà nước ra sao, quan hệ giữa quân đội và dân sự như thế nào, thì có thể nói là sau một thời gian thì ở cái trạng thái chuyển đổi này, nó bắt đầu chuyển dần sang cái trạng thái gọi là củng cố dân chủ. Trong cái quá trình củng cố dân chủ, trong quá trình củng cố dân chủ từ năm 86 cho đến bây giờ, và có lẽ là còn một thời gian nữa thì nền dân chủ ở Philippines mới thực sự được củng cố, và thực sự là, bởi vì bây giờ vẫn còn rất nhiều khiếm khuyết. Thì đây là một cái pha mà người dân phải tập làm quen với các tập quán dân chủ. Bản thân các elite cũng phải tập làm quen, quân đội cũng phải tập làm quen, các chính trị gia cũng phải tập làm quen, và hoàn thiện các cái thể chế, hoàn thiện các cái tổ chức như là hệ thống đảng chẳng hạn, hay là các cái thể chế khác. Và tất nhiên xã hội dân sự ở trong cái quá trình củng cố dân chủ này cũng vẫn rất rất là quan trọng. Đấy là cái bài học tổng quát mà chúng ta có thể rút ra từ cái quá trình dân chủ hóa ở Philippines, được trình bày một cách rất là ngắn gọn. Xin cảm ơn các bạn.